Jin Tuấn Kiệt cầu hôn Puka, showbiz Việt sắp có thêm cô dâu mới. Sau thời gian vướng tin đồn hẹn hò, Jin Tuấn Kiệt đã có động thái cầu hôn Puka, khiến người hâm mộ không khỏi thích thú. Mới đây, Jin Tuấn Kiệt đã chính thức có động thái xác nhận quan hệ yêu đương với Puka, khiến người hâm mộ phấn khích. Cụ thể, nam ca sĩ viết, định 30 tuổi mới lấy vợ, ai rẻ sớm hơn. Cảm ơn gia đình bạn bè đã luôn đồng hành cùng hai đứa, và đặc biệt cảm ơn khán giả đã luôn yêu thương đẩy thuyền nhiệt tình cho hai đứa trong suốt thời gian qua. Trước đó, Jin Tuấn Kiệt và Puka liên tục vướng phải tin đồn yêu đương khi xuất hiện hàng loạt hình hẹn hò, cặp đôi thường xuyên lộ nghi vấn check-in cùng địa điểm, sử dụng đồ cặp hay những động thái mập mờ về tình trạng mối quan hệ. Ngoài ra, cả hai cũng thường xuyên xuất hiện với nhau trong nhiều chương trình và được bạn bè đồng nghiệp tích cực ghép đôi khiến fan thích thú. Tuy nhiên, cả Jin Tuấn Kiệt và Puka đều liên tục phủ nhận quan hệ yêu đương và khẳng định chỉ là bạn bè. Cách đây không lâu, Jin Tuấn Kiệt còn có động thái thẳng thắn lên tiếng về khoảnh khắc đám cưới với đàn chị Buka tại hành trình rực rỡ. Nam ca sĩ đã chia sẻ lại hình ảnh trong hôn lễ giả, kèm theo dòng trạng thái công khai tình cảm, tặng em một bài, thơ làm vội, làm thơ khó quá, thôi làm vợ. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi, bình luận và đăng ký kênh tin nóng mỗi ngày để cập nhật thêm nhiều tin tức mới nhất.